Không một mình, cùng nhau an toàn trực tuyến là chiến dịch do Bộ Công an phối hợp với nhiều đơn vị tổ chức nhằm trang bị kỹ năng số an toàn cho học sinh. Ngay sau khi phát động thì chiến dịch đã ngay lập tức được nhiều trường học trên cả nước hưởng ứng với nhiều hoạt động thiết thực. Vâng, các hoạt động không chỉ giúp học sinh có thể nhận diện được rủi ro, biết cách bảo vệ bản thân trên không gian mạng, mà còn góp phần xây dựng cộng đồng học đường văn minh, tích cực. Chiến dịch Không Một Mình cũng là hoạt động hưởng ứng Công ước của Liên Hợp Quốc về phòng chống tội phạm mạng, hay còn gọi là Công ước Hà Nội, dự kiến sẽ được ký kết vào cuối tháng 10 này. Phân biệt đâu là ảnh thật, đâu là ảnh do trí tuệ nhân tạo AI tạo ra, nhận biết những đối tượng lừa đảo, bắt cóc trực tuyến, biết cách phòng tránh và tìm sự trợ giúp khi gặp tình huống nguy hiểm. Đây là những kỹ năng mà các em học sinh được học khi tham gia chiến dịch Không Một Mình. Mạng là một chỗ rất là nguy hiểm bởi vì rất là nhiều người như là hacker hay là những người cố lừa đảo, nên là mỗi lần mình tra thông tin thì mình sẽ không biết nếu mà nó thật hay giả. Ở trong đó thì bọn con học về an toàn mạng và cũng như là cách để nhận biết những cái dạng lừa đảo và những cái ảnh hưởng xấu ở trên mạng, và bọn con cũng sẽ biết những cái cách đầu tiên là để bảo vệ bản thân, và cũng như thứ hai là bọn con sẽ biết cách để tìm những cái sự trợ giúp ở bên ngoài. Đúng như chủ đề Không Một Mình, chiến dịch này tạo ra sự đồng hành và chia sẻ để bảo vệ trẻ em, thanh thiếu niên trước các nguy cơ dụ dỗ, thao túng, lừa đảo và bắt cóc trực tuyến. Bằng hành động cụ thể, nhà trường đã chuyển hóa một chính sách toàn cầu thành giáo dục thực tiễn. Không một mình tức là sẽ luôn có cái an toàn đảm bảo, có những người xung quanh bảo vệ. Khi mà đã bị lừa đảo thì ngay lập tức con sẽ báo với gia đình, tại vì gia đình chính là người gần gũi nhất với con. Thay vì là cấm thì chúng ta kết nối và trao đổi với con, thậm chí là hỏi bạn bè của con, hỏi thầy cô của con, hỏi những cái nhóm chơi của con, và từ đó chúng ta đưa ra cái hướng giải quyết tốt nhất, cân bằng giữa cái thời đại công nghệ và cân bằng với cái phát triển bản thân của các con. Chúng tôi còn thường xuyên đưa ra những tình huống giả định để cho các con có thể tư duy, các con có thể phát hiện ra là nếu như mình gặp phải trường hợp đấy thực tế thì mình sẽ xử lý như nào. Sau đấy các bạn sẽ thường được làm việc nhóm, để bởi vì sao mình muốn là các bạn sẽ chia sẻ cái cách xử lý của mình với các bạn khác nữa và nghe ý kiến từ các bạn khác. Theo Bộ Công an, 77% trẻ em và thanh thiếu niên Việt Nam sử dụng Internet hàng ngày. Đây lại là nhóm dễ tổn thương nhất trước các chiêu trò dụ dỗ, thao túng và tội phạm mạng. Không chỉ trong dịp này, việc trang bị kiến thức và kỹ năng số an toàn cho học sinh luôn được các nhà trường chú trọng. Sự chủ động và tiên phong hành động của mỗi học sinh, các phụ huynh và thầy cô giáo mới có thể tạo thành một tấm lá chắn đầu tiên và an toàn nhất trong môi trường trực tuyến. Trên không gian mạng, sau mỗi cú nhấp chuột thì trẻ em có thể học hỏi, khám phá, nhưng cũng có thể đối mặt với nhiều nguy cơ. Chiến dịch Không Một Mình, cùng nhau an toàn trực tuyến do Bộ Công an phát động nhằm bảo vệ trẻ em và thanh thiếu niên trước các hành vi dụ dỗ, thao túng, lừa đảo và bắt cóc trên không gian mạng đang ngày càng phức tạp hiện nay. Chiến dịch Không Một Mình, cùng nhau an toàn trực tuyến do Bộ Công an phối hợp cùng trường phổ thông liên cấp Wellspring tổ chức tại Hà Nội, hưởng ứng Công ước Hà Nội, Công ước Liên Hợp Quốc về chống tội phạm mạng sẽ được ký kết tại Việt Nam vào cuối tháng 10 năm 2025 nhằm nâng cao nhận thức của người dân, đặc biệt là trẻ em và thanh thiếu niên về an toàn, trách nhiệm trong môi trường số. Ta cũng đã cảm nhận được cái thực trạng lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, rồi tội phạm mạng nhắm vào trẻ em và thanh thiếu niên nó nghiêm trọng như thế nào, đúng không? Và chúng tôi thấy rằng là đây cũng là vấn đề chung của Liên Hợp Quốc, và khi mà bảo vệ trẻ em và thanh thiếu niên trở thành một cái trọng tâm của công ước, khi mà chúng ta triển khai công ước thì chúng ta sẽ có cái sự kết nối toàn cầu, có cái nỗ lực tham gia của các quốc gia, và như vậy thì chúng tôi cho rằng là mới có thể giải quyết được một vấn đề mang tính toàn cầu, chính là tội phạm mạng và nhằm vào thanh thiếu niên. Theo các chuyên gia, để phòng ngừa, trẻ em cần gia đình, phụ huynh, nhà trường, thầy cô đồng hành. Đồng thời, các em cần được trang bị kỹ năng số. Chúng em nhận ra là mình sẽ phải luôn giữ tỉnh táo, giữ một cái đầu lạnh, bình tĩnh trước các cái thông tin mà mạng xã hội cung cấp. Mình sẽ luôn phải kiểm tra các cái thông tin đó để mình xác định xem đấy là thông tin đúng sự thật hay là các cái nguồn gốc của thông tin nó có chuẩn xác hay không. Và mình cũng sẽ phải luôn để ý những cái hình thức chiêu trò lừa đảo của người xấu trên mạng, và mình sẽ phải luôn báo cáo với phía nhà trường, thầy cô và bố mẹ. Mình sẽ phải luôn nhờ cái sự giúp đỡ và đồng hành của cha mẹ để cùng nhau có thể xây dựng một cái mạng xã hội an toàn hơn và luôn chuẩn bị
sẵn sàng cho bản thân khi lên không gian số ạ. Con không nên đọc mấy cái không hay, không phù hợp với lứa tuổi của con, và con cũng không nên xem mấy cái đấy. Con chỉ nên dùng điện thoại, con nên dùng điện thoại ít thời gian hơn, và con cũng nên xem những cái phù hợp với lứa tuổi của con hơn ạ. Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2025, cả nước đã có hàng chục vụ trẻ em, thanh thiếu niên bị lừa đảo, xâm hại hoặc dụ dỗ qua môi trường mạng. Trong đó, bắt cóc trực tuyến là thủ đoạn nguy hiểm mới, thường nhắm vào học sinh, sinh viên. Không để con một mình lang thang trên mạng, không ai an toàn một mình trên mạng. Thế nên, cùng nhau bằng hiểu biết, kỹ năng và tình yêu thương để xây dựng một không gian mạng an toàn cho trẻ em hôm nay và mai sau. On October the 11th, the kickoff event for the Not Alone Together for Online Safety campaign took place. This campaign leads up to the opening ceremony for the signing of the UN Convention Against Cybercrime, or Hanoi Convention, that will be held on October the 25th to the 26th in Hanoi. On the sidelines of the event, QPVN reporter had an interview with Ambassador Phạm Quang Vinh, former Deputy Minister of Foreign Affairs, about the significance of the Hanoi Convention and Vietnam's efforts to translate international commitment into concrete actions to protect the community. What are the implications for Vietnam's international standing to host the opening ceremony of the Hanoi Convention, the world's first international convention against cybercrime? First, in the context that technology is rapidly advancing while cybersecurity threats have been growing, the question is how to ensure internet safety while continuing to benefit from technological development. This convention makes that possible. Second, multilateral cooperation is not easy to maintain in an era of global competition and differences. Yet, this convention demonstrates renewed trust in multilateralism. Third, Vietnam's participation from the very beginning in all 5 rounds of negotiations shows the trust from other countries, the country's growing stature, and its proactive role in shaping international cooperation. The convention represents the highest level of legal commitment. However, to bring it into life requires concrete actions. How do the concerted efforts to realize the convention, like the Not Alone campaign, reflect Vietnam's responsibility for the international community? Firstly, it demonstrates Vietnam's strong commitment to combating cybercrime. Secondly, it affirms the country's engagement in multilateral cooperation, outlines its determination to promote collective efforts to effectively implement the convention at national, regional, and global levels. Thirdly, the campaign focuses on protecting the most vulnerable, especially children, which gives the event profound meaning. The convention is not only about international commitments, but also about its country's concrete actions to ensure these legal documents' effectiveness. How might the implementation of the Hanoi Convention enhance cooperation between Vietnam and other countries? At the upcoming signing ceremony, alongside Vietnam's senior leaders and the UN Secretary General, many high-level representatives from other countries will also attend. In addition to the signing ceremony, the event will feature high-level discussions aimed at strengthening both multilateral and bilateral cooperation to ensure that the convention becomes part of real life. Thank you, Mr. Ambassador. On October the 11th, the Vietnamese embassy in the Republic of Korea, in coordination with Tuyên Quang Province, organized a conference at the embassy's headquarters in Seoul to connect the province working delegation with Korean enterprises. In his opening remarks, Vietnamese ambassador to the Republic of Korea Vu Ho emphasized that the event presents a concrete and effective step toward implementing the outcomes of General Secretary To Lam's official visit to the Republic of Korea. The conference provided an important platform for both sides to enhance mutual understanding and promote cooperation in investment, trade, tourism, and labor, contributing to the deepening of the Vietnam-Republic of Korea Comprehensive Strategic Partnership. During the event, the provincial representatives introduced Tuyên Quang's strategic location, economic development, strengths, and preferential investment policies, expressing their readiness to welcome and accompany Korean investors.
To mark the 95th anniversary of the Vietnam Women's Union on October 20th, recently, a group of 10 female artists from Da Nang opened an art exhibition titled Colors of Womanhood at Da Nang Museum of Fine Arts. The event is aimed at honoring the beauty and strength of the Vietnamese women. Each painting in the exhibition serves as a delicate mosaic reflecting the soul, emotions, and unique perspectives of women in modern life, depicting their extrovert, yet profound, strong, yet creative characteristics. More than an artistic showcase, the exhibition represents a journey of maintaining balance between family, career, and creative passion. It is also an occasion to pay tribute to generations of Vietnamese women while conveying a message of women empowerment, portraying modern Vietnamese women as courageous, creative, and deserving of respect and affection. Held for the first time at Hanoi's Thăng Long Imperial Cathedral, a UNESCO World Heritage Site, the World Cultural Festival Hanoi 2025 is captivating both locals and visitors with its vibrant cultural experiences. The Cultural Avenue, a space showcasing the distinctive history, art, language, attire, and customs of nations, is drawing thousands of visitors to explore. Booths from nearly 50 countries bring to life a vibrant display of history, art, traditions, and traditional costumes. Each booth serves as the window of culture, inviting visitors to step into another civilization right in Hanoi. It's exciting to explore so many cultures from Asia to Europe and the Middle East. I was most impressed by Canada's booth. They even had a mascot and hockey games. This year's World Cultural Festival in Hanoi is not only a chance to explore and experience, but also a bridge connecting diverse cultures. Alongside Vietnam's traditional performances, international art troops light up the world stage with a vibrant, colorful, and emotional showcase of global culture. We are here to perform traditional Russian dances and songs. Our performances celebrate the beauty of our homeland, its lands, rivers, and lakes. Beyond its artistic charm, the festival is also a food paradise with over 100 delicacies from around the world. Visitors can not only enjoy diverse cuisines, but also savor the authentic traditional flavors that reflect the unique identities of its culture. During the 2 weekend days, the Thăng Long Imperial Cathedral is set to become a true home for the world, where music, colors, flavors, and emotions blend in an atmosphere of friendship and unity. It is the end of the English News Bulletin today. You will watch our news again at kpevent.vn. For now, goodbye and see you next time. Trong khuôn khổ các hoạt động hướng tới chiến dịch lần này sẽ là tạo tiền đề mời cục an ninh thì Tuấn rất là vui để an toàn thông điệp không một mình cùng nhau an toàn trực và đây chắc chắn là vấn đề toàn cầu. Cảm ơn những chia sẻ, những thông tin đa chiều, rất nhiều câu hỏi, rất nhiều các con về nhà thì cũng không thể sao sát được tất cả những cái gì mà cha và như vậy thì nó sinh ra một cái mâu thuẫn. Và xin trân trọng giới thiệu nghệ sĩ đơn giản thôi mà lại có thể thao túng được một. Của chúng ta lên môi trường mạng thì thằng này có rất là có thể là bất kỳ ai, có thể là một kẻ. Ngày 11 tháng 10, sự kiện Cyber Day 2025 với chủ đề Không Một Mình, Cùng Nhau an toàn trực tuyến đã chính thức được khai mạc tại Hà Nội, đánh dấu sự hợp tác quan trọng giữa Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm mạng sử dụng công nghệ cao A05 Bộ Công an và hệ thống trường học. Các hoạt động không chỉ giúp cho học sinh nhận diện được rủi ro, biết cách bảo vệ bản thân trên không gian mạng, mà còn góp phần xây dựng một cộng đồng học đường văn minh, tích cực. Chiến dịch Không Một Mình cũng là hoạt động hưởng ứng Công ước của Liên Hợp Quốc về phòng chống tội phạm mạng, hay còn gọi là Công ước Hà Nội, dự kiến sẽ được ký kết vào cuối tháng 10 năm nay. Phân biệt đâu là ảnh thật, đâu là ảnh do trí tuệ nhân tạo AI tạo ra. Nhận biết những đối tượng lừa đảo, bắt cóc trực tuyến.
biết cách phòng tránh và tìm sự trợ giúp khi gặp tình huống nguy hiểm. Đây là những kỹ năng mà các em học sinh được học khi tham gia chiến dịch Không Một Mình. Chương trình Cyber Day 2025 được thiết kế như một mô hình thu nhỏ của sự kết nối đa ngành, bao gồm các phiên chuyên đề, tọa đàm và hoạt động trải nghiệm đa dạng. Mạng là một chỗ rất là nguy hiểm bởi vì rất là nhiều người như là hacker hay là những người cố lừa đảo, nên là mỗi lần mình tra thông tin thì mình sẽ không biết nếu mà nó thật hay giả. Đúng như chủ đề Không Một Mình, chiến dịch này tạo ra sự đồng hành và chia sẻ để bảo vệ trẻ em, thanh thiếu niên trước các nguy cơ dụ dỗ, thao túng, lừa đảo và bắt cóc online. Bằng hành động cụ thể, nhà trường đã chuyển hóa một chính sách toàn cầu thành giáo dục thực tiễn. Thay vì là cấm thì chúng ta kết nối và trao đổi với con, thậm chí là hỏi bạn bè của con, hỏi thầy cô của con, hỏi những cái nhóm chơi của con, và từ đó chúng ta đưa ra cái hướng giải quyết tốt nhất, cân bằng giữa cái thời đại công nghệ và cân bằng với cái phát triển bản thân của các con. Không chỉ một mình, tất cả các diễn giả khác đã nói, đồng hành để các em học sinh của chúng ta, những thế hệ tương lai của chúng ta còn non nớt trong môi trường mạng đầy hiểm nguy và rủi ro, không phải một mình. Thì thưa quý vị, Việt Nam cũng đã không ở một mình nữa. Với Công ước Hà Nội, theo thông tin từ cuộc họp báo chung của Bộ Công an và Bộ Ngoại giao cách đây 3 hôm, thì đã có 100 nước và 100 tổ chức quốc tế đăng ký tham dự sự kiện quan trọng này. Tại các diễn đàn này, thông điệp Không Một Mình và tinh thần của Công ước Hà Nội đã được hiện thực hóa qua những phân tích sâu sắc và chia sẻ thẳng thắn. Sự chủ động và tiên phong hành động của mỗi học sinh, các phụ huynh và thầy cô giáo mới có thể tạo thành tấm lá chắn đầu tiên và an toàn nhất trong môi trường trực tuyến. Digital Trust Alliance launched the Not Alone campaign on Friday, a nationwide initiative to protect children and young people from online risks and build a safer, more humane digital environment. The campaign aims to unite citizens, families, schools, organizations, and businesses in safeguarding children and adolescents against online kidnapping. Online kidnapping or virtual kidnapping is a dangerous tactic where criminals use technology to manipulate victims psychologically, and they force victims to cut off contact with family to extort money or commit human trafficking. Financial losses can be tremendous, and victims often suffer long-lasting psychological trauma. Not Alone Together for Online Safety is a campaign organized by the Ministry of Public Security in coordination with various partners aimed at equipping students with digital safety skills. So how is it being received, Thao Trang? Well, soon after its launch, the campaign received enthusiastic support from schools nationwide through a range of practical activities. These initiatives not only help students identify risks and learn how to protect themselves online, but also contribute to building a positive and respectful school community. The Not Alone campaign also aligns with the United Nations Convention on Cybercrime, also known as the Hanoi Convention, which is expected to be signed at the end of October. Distinguishing between real images and those generated by artificial intelligence, identifying online scammers and potential kidnappers, and preventing risks and seeking help. These are among the essential skills that students learn through the Not Alone campaign. I learned that there are dangerous hackers and scammers on social media, as well as AI-generated images that are not real, and we need to be able to tell the difference. True to its theme, the campaign fosters shared responsibility to protect children and adolescents from cybercrimes. Schools have transformed a global policy into practical hands-on education. Instead of banning social media, we need to talk to our children as well as their classmates and teachers so we can understand them better. We have a series of group activities for students to practice sharing information so they can stay safe.